Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình giới thiệu một món bánh đúc mặn mới lạ nữa. Mình không ăn cùng với nhân củ sắn mà mình ăn kèm đây là chà bông thịt, một miếng rau cùng một miếng ớt cay cay. Món bánh vừa lạ mà vừa ngon nè. Phần bột thì béo béo, dai mềm, thơm phức luôn, ăn cùng chà bông. Bên trên có thêm một ít đậu xanh nữa, bùi bùi. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện ngay món bánh này thưởng thức nhé. Đầu tiên thì mình sẽ chuẩn bị 200g bột gạo nha. Các bạn dùng loại nào cũng được. 50g bột năng. Hai loại này mình dùng là 250g ha. Chút xíu muối nè, để cho bánh nó đậm đà hơn. Và mình có là nửa lít nước cốt dừa. Mình làm ra từ một trái dừa lớn. 300ml nước lọc nữa. Rồi pha bột nha. Các bạn sẽ cho hết bột năng nè, cũng như là bột gạo. Thì mình cho chút muối. Khuấy sơ cái nha, cho hai loại bột nó hòa quyện với nhau. Rồi mình sẽ lấy phần nước mình cho vô trước. Trộn phần nước cho nó tan đều phần bột. Mình cho nước vô trước vậy là để cho bột của mình nó dễ tan thôi à. Khi bột đã khuấy cho nó tan lỏng vậy rồi thì các bạn sẽ cho hết nước cốt dừa vô nha. Thì mình cho nước vô nhiều thì bột nó sẽ khó khuấy tan á. Cho vô hết rồi các bạn sẽ khuấy cho kỹ để cho phần bột nó tan kỹ luôn. Và để cho bột nó tan mịn hơn thì mình dùng cái rây nha. Các bạn sẽ rây hết toàn bộ thau bột này vô trong cái chảo luôn. Rây xong rồi thì mình sẽ để yên 15 phút cho bột nở ra. Quay trở lại bột, mình để được 15 phút rồi nè. Bột thì các bạn phải cho nó nghỉ, bánh thì nó mới ngon nha. Bắt lên trên bếp và mình để lửa nhỏ. Các bạn khuấy liên tục vậy nè. Khuấy để cho nó đừng có bị cháy khét ở dưới đáy chảo. Khuấy đều để cho phần bột của mình nó sệt lại. Vẫn cứ khuấy với lửa nhỏ và các bạn khuấy đều tay. Có thể dùng chảo bình thường cũng được. Bây giờ thì mình thấy cái hỗn hợp bột bắt đầu sệt. Lúc này các bạn sẽ tắt bếp nha. Chảo vẫn còn nóng. Các bạn vẫn khuấy đều. Vừa sệt vậy là được rồi nè. Đừng có cho nó đặc quá. Nếu mà đặc quá thì chút nó nặng tay. Còn nếu cái bước này mà các bạn thích cho bột chín luôn thì có thể khuấy 15-20 phút để bột chín luôn. Mình dùng cái khuôn 18cm, lót bên dưới là miếng giấy nướng. Các bạn sẽ lấy toàn bộ cái phần bột mình cho vào rây để rây lại. Nếu mà cái bước này các bạn không rây thì có thể cho vào trong cối sinh tố á. Mình xay lại hết luôn cũng được nữa. Mình rây vậy thì nó hơi lâu chút xíu. Còn các bạn cho vào cối sinh tố mình xay thì nó nhanh. Nhưng mà phải rửa cối cũng hơi mất công. Thôi kệ mình rây luôn ha. Rây chút xíu thì phần bột nó đã lọt xuống ở bên dưới cái khuôn hết rồi. Các bạn sẽ lấy hết phần bột luôn nha. Rồi đây là đậu xanh nè. Thì đậu xanh này mình đã nấu chín rồi. Phần đậu này mình dùng ít thôi. Đậu xanh thì vo rửa cho sạch. Các bạn cho vào trong nồi, mình cho nước vào nấu. Nấu cho đậu chín mềm. Cho nó hơi khô, đừng có bị nhão. Hạt đậu còn nguyên thì ăn nó mới ngon. Hoặc là các bạn hấp cũng được nữa. Mình sẽ rắc lên trên cái mặt bánh một lớp mỏng đậu. Tại vì bánh đúc mà các bạn cho đậu nhiều thì ăn nó cũng bị ra cái mùi đậu xanh á. Mình chỉ cho một ít thôi. Để khi mình ăn vào nó có cái độ bùi bùi thơm thơm. Cho đều hết cái khuôn. Bây giờ mình sẽ đem bánh đi hấp. Mình đã bắt sẵn nồi nước sôi á. Nước nó cũng sôi lăn tăn rồi. Thì bánh này mình hấp 30 phút với lửa vừa. Sau 30 phút thì bây giờ bánh của mình nó chín rồi. Các bạn sẽ mở nắp ra kiểm tra bánh. Khi mà mình thấy bánh nó trong, phần bột nó trong vậy là nó chín rồi nha. Mình sẽ lấy bánh ra. Bánh sau khi mà mình lấy ra khỏi nồi hấp thì mình phải để từ nửa tiếng đến 1 tiếng đồng hồ cho bánh nó nguội lại. Thì mình lấy ra khỏi khuôn nó sẽ dễ dàng hơn. Và bánh nguội hơn mình ăn nó cũng ngon nữa. Nó sẽ tăng thêm cái độ béo của nước cốt dừa. Bây giờ thì mình lấy cái miếng cắt bột này mình lấy ra. Còn nếu các bạn không có thì mình dùng cái dao bọc cái bọc lại để cho nó đừng có bị dính. Úp ngược cái khuôn ra để mình lấy ra dễ dàng.
Bánh này thì mình đổ trong cái khuôn hình vuông, cho nên mình sẽ cắt ra những cái miếng vuông vuông nhìn cho nó bắt mắt. Còn nếu các bạn đổ khuôn hình tròn thì có thể cắt ra xéo xéo giống như là mình cắt bánh da lợn vậy đó. Cắt xong hết toàn bộ phần bánh rồi thì bánh này mình sẽ ăn kèm với chà bông. Đây là chà bông thịt heo, các bạn có thể mua sẵn ở chợ, siêu thị hoặc là mình tự làm tại nhà cũng đơn giản lắm. Trang trí lên trên bánh. Bánh thì mình nêm cũng vừa vừa thôi, cho nên các bạn thích ăn mặn hay nhạt thì mình tăng hoặc là giảm cái lượng chà bông cho lên nha. Cuối cùng là mình cho thêm một miếng rau răm hoặc là rau thơm. Nếu như mà các bạn thích ăn cùng với nước mắm chua ngọt thì mình sẽ ăn cùng với giá trộn nè, hoặc là mình ăn dưa leo, rau cải sắc nhỏ. Còn ở đây thì mình ăn cùng với chà bông, thì mình ăn không vậy vẫn ngon rồi nha. Theo cái món bánh đúc truyền thống thì mình sẽ ăn cùng với nước mắm chua ngọt. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh đúc chà bông hay là bánh mặn hấp thập cẩm. Có thêm đậu xanh nè, lạ miệng và hấp dẫn. Rồi bây giờ thì mình sẽ ăn thử nha. Bánh đúc nhưng mà mình làm theo kiểu này thì ăn rất là tiện. Các bạn có thể mình cho vào trong cái túi ni lông nè, mình cầm mình ăn. Là một món ăn sáng, đi ra đường cũng đơn giản và dễ nữa. Rồi xin mời các bạn cùng thưởng thức bánh thập cẩm với mình nha. Bột thì nó dai dai mềm mềm, ăn thêm chà bông thì nó béo béo nè, có cái độ mặn mặn. Và trong bột thì mình nêm chỉ vừa thôi, không có quá mặn đâu, ăn kèm chà bông nữa thì nó sẽ vừa miệng rất là đậm đà luôn. Mình cho thêm chút chà bông nữa ăn cho nó ngon nha. Vừa hấp dẫn vừa ngon, chỉ đơn giản là một miếng bánh thôi với bột hấp, mà khi ăn vào nó có cảm giác ngon nè, vừa đầy đủ dinh dưỡng, có độ béo bùi, thơm ngon từ bột và nước cốt dừa, thêm phần thịt nữa. Và mình cho thêm một ít đậu xanh nữa thì mình ăn nó cũng hấp dẫn. Thì mình cho thêm một ít đậu xanh nữa, ăn vô nó bùi bùi, ăn cũng ngon. Mình ăn theo cái vị ngọt mà các bạn dễ bị ngán, thì mình làm theo cái kiểu bánh mặn mặn này thì mình ăn nó không có bị ngán đâu. Ăn no luôn khỏi cần ăn cơm vẫn được luôn, đầy đủ dinh dưỡng cho gia đình. Và đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này nha. Vui lòng đăng ký kênh, chia sẻ các video của kênh ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.